Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình mời các bạn xem cái món bánh bao với cái nhân trứng sữa nè. Cái vỏ bánh thì trắng tinh và rất là xốp mềm. Nó có cái độ đàn hồi tốt, chỉ dùng một loại bột mì thôi. Cho ra cái phần vỏ bánh cũng như là cái nhân bánh rất là ngon, đậm đà. Thì mời các bạn xem video nha. Trước hết thì mình dùng đây là 200ml sữa tươi. Thì sữa tươi các bạn chọn không đường hoặc là có đường đều được hết. 1 muỗng canh bột năng, 1 muỗng canh bơ, một chút xíu vani, ngóng vani, một cái trứng gà, đường cát. Rồi trước hết thì các bạn cho 1 muỗng canh bơ vô cái nồi nè. Mình sẽ nấu cho cái phần bơ này nó tan ra trước. Mình cho hết sữa vô ha, nấu cho sữa nó nóng, cho bơ nó chảy ra. Rồi bắt lên bếp. Mình nấu thì các bạn nấu với lửa thiệt là nhỏ luôn. Nấu thì mình khuấy sơ vậy nè, để cho cái phần bơ nó tan. Sữa mà nó nóng lên thì bắt đầu bơ nó tan chảy ra vậy nè, là mình tắt bếp. Tiếp theo thì mình đập cái trứng gà. Mình lấy cái lòng trắng mình để riêng, lòng đỏ thì mình cho qua bên đây. Mình cho 1 muỗng canh bột năng vô trong bơ, cho đường vô, 2 muỗng canh đường. Mình sẽ khuấy trứng này. Trứng nó vậy là được rồi nè. Các bạn sẽ cho hỗn hợp trứng vô trong cái nước bơ luôn. Rồi mình cho 1 ống vani, hoặc là các bạn dùng dạng nước thì mình dùng 1 muỗng cà phê. Dằn vô tí xíu muối. Rồi mình bắt lên bếp, mình cũng nấu với lửa nhỏ. Nấu để cho cái phần này nó sệt lại. Mình nấu với lửa nhỏ từ từ, và trong lúc nấu thì các bạn trộn đều thì cái hỗn hợp nó sẽ sệt và nó mịn vậy nè. Vậy là được rồi, mình tắt bếp. Cho cái hỗn hợp kem trứng này ra cái chén. Mình cho ra hết luôn. Rồi mình để đây cho nó nguội. Quay qua đây thì mình dùng 200g bột mì. Thì bột mì mình dùng cái loại hiệu Hoa Ngọc Lan cho nó trắng, hoặc là các bạn dùng hoa hồng, hoặc là bột mì đa dụng. 1 muỗng cà phê men. Thì mình dùng cái men khô này nè. Các bạn mua ở chợ hoặc là trên mạng cũng có. 1 cái lòng trắng trứng gà, 2 muỗng canh dầu ăn, đường cát, 80ml nước. Rồi mỗi 1 muỗng mình lường vậy là 10g nè. Các bạn có thể lường bằng muỗng. Men mình cho vô luôn. Đường thì mình cho vô đây 2 muỗng canh đường giống như cái phần nhân luôn. Tí xíu muối. Rồi trộn đều bột đường men lại trước ha. Mình trộn sơ vậy này cho nó đều. Rồi các bạn sẽ đánh cái lòng trắng lên. Đây nó lên bọt nhiều vậy là mình cho vô được rồi đó. Mình đánh sơ vậy để cho nó đừng có tanh trứng á. Rồi mình trộn sơ cho nó đều. Rồi tiếp tục thì các bạn sẽ cho vào đây 80ml nước. Và cái lượng nước các bạn cũng cho từ từ vô ha, đừng có cho nhiều quá. Thì cái lòng trắng của mình nó là cũng 30g rồi đó. Cho nước vô xong thì các bạn nhồi. Nếu không dùng lòng trắng trứng cũng được nữa, thì mình tăng thêm 30ml nước nữa cũng được. Nhồi sơ. Rồi mình sẽ cho 2 muỗng canh dầu ăn vô để cho cái bột nó mịn hơn. Có dầu ăn vô cái bột rất là mịn. Các bạn nhồi sơ cho nó mịn lại là được à. Rồi mình sẽ đậy lại, mình ủ 1 tiếng đồng hồ cho bột nó nở gấp đôi. Khi bột mà các bạn thấy nó nở gấp đôi lên vậy là được nè. Mình rắc chút xíu bột khô lên. Cho cái khối bột ra. Rồi các bạn sẽ nhồi bột. Mình cho chút xíu bột khô để cho nó đừng có bị dính á. Các bạn sẽ gập bột lại vậy nè, để cho nó mịn hơn. Rồi mình nhồi cho nó mịn á. Bây giờ mình sẽ chia bột ra. Cái khối bột này mình chia làm 5.
5 cái bánh. Thì mình thấy mỗi cái bánh nó cũng vừa á, các bạn gập từ ngoài vô trong để cho mặt ngoài nó mịn hơn. Đây, rồi mình vo sơ sơ lại như nè. Vậy là xong rồi, mình để một bên. Tiếp theo cái cục bột thứ hai, các bạn cũng rắc chút xíu bột áo cho nó đừng có bị dính. Rồi mình vo, mình để một bên. Cái cục nào hồi nãy mà các bạn vo trước thì mình lấy ra mình cán trước ha, đè cho nó dẹp dẹp xuống. Cái phần này các bạn có thể dùng cái cây cán để mình cán mỏng ra, còn không thì cứ đè cho nó dẹp vậy là được à. Cái lượng nhân thì mình sẽ chia ra làm 5 phần luôn. Nhân này mình để cho nó nguội tự động nó sẽ đặt lại, và túm các cái mép bột cho nó sát vô, đừng có cho cái phần nhân nó lòi ra ngoài. Túp cho nó sát vậy nè. Các bạn bóp cho thật là chặt ha, để cho nó lòi nó chảy nhân ra. Rồi mình cũng vo sơ sơ để cho nó tròn tròn lại. Để vô cái miếng giấy nến nè, các bạn sẽ cho vô trong cái xửng hấp luôn để mình ủ. Tiếp tục mình sẽ gói đến hết. Gói xong hết rồi, bây giờ các bạn sẽ đậy nắp lại, mình sẽ ủ thêm 15 phút nữa. Đúng 15 phút thì cái bột lúc này nó cũng nở hơn hồi nãy nè. Bây giờ mình bắt đầu hấp, mình phủ cái khăn lên cái nắp. Nước đã sôi thì mình tính từ lúc nước sôi là mình hấp 10 phút. Đúng 10 phút các bạn tắt bếp. Tắt bếp mình chờ khoảng 2-3 phút rồi mình mở nắp ra nhẹ nhẹ để cho cái bánh nó không có bị xẹp nha. Wow, cái bánh nó căng nè. Bây giờ mình sẽ lấy bánh ra. Nếu các bạn thích mà cái bánh nó trắng nhiều hơn, có thể cho chút xíu giấm vô trong cái nồi nước luộc. Nhưng mà tuy nhiên mình thấy dùng cái loại bột này thì nó rất là trắng luôn. Đó, cái bánh xốp nè, và nó có cái độ đàn hồi nè. Giờ mình sẽ bẻ bánh ra ha. Có cái nhân nó lú ra đó. Wow, ngon lắm nè các bạn. Cái bánh còn nóng cho nên cái phần nhân nó còn chảy ra. Đợi cái bánh nó hơi nguội tí xíu thì cái nhân nó sẽ đặc lại hơn á. Nhân, trứng sữa và bơ. Bánh cực kỳ xốp luôn. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức cái món bánh bao ngọt với cái nhân kem trứng sữa nha. Bánh ăn rất là ngon luôn á các bạn. Nó có cái độ xốp và độ ngọt, béo, thơm của nhân nè. Ăn rất là đậm đà luôn. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh của mình. Đừng quên đăng ký kênh giúp mình, chia sẻ những video của mình nữa nha. Xin chào, hẹn gặp lại ở video tiếp theo.